6 nét tước mặt đàn ông. Trời ban cho giàu sang phú quý, càng già càng giàu có hương thịnh. Trên gương mặt của mỗi người có những đường nét, những đặc điểm không chỉ là biểu hiện của diện mạo, mà còn là dấu chỉ về số phận và thành đạt trong cuộc sống. Trên khuôn mặt của những người giàu có, thịnh vượng và thành công có những đường nét tướng đặc trưng, những dấu hiệu mà ai cũng mong muốn nhìn thấy. Một hình ảnh mà người ta gọi là gương mặt của sự thành công. Những dấu vết này không chỉ là biểu hiện của sự thịnh vượng vật chất, mà còn là kết quả của những nỗ lực, kiên trì và trí tuệ của họ trong hành trình chinh phục thành công. Hãy cùng nhau khám phá và lắng nghe câu chuyện về những nét tướng trên khuôn mặt của những người đàn ông thành đạt, những người đã vượt qua những thách thức để đạt được vị thế mà họ đang có. Tướng mũi đầy đặn. Theo những nguyên tắc của nhân tướng học, việc đánh giá tài vận và tính cách của một người thông qua tướng mũi là một phần quan trọng và phổ biến. Tuy nhiên, không nên dựa hoàn toàn vào một yếu tố như vậy để xác định tính cách và tài vận của một người, mà cần phải xem xét nhiều yếu tố cùng một lúc. Việc quan sát kích thước của mũi, thực sự xem xét mẫu hình như vậy cũng có thể cung cấp một số thông tin về tính cách và tài vận. Người đàn ông có mũi to, rộng, đầy đặn thường được coi là có tính cách mạnh mẽ, phóng khoáng và thoải mái. Họ có thể dễ dàng thích nghi với môi trường xã hội và có khả năng quản lý tài chính tốt. Ngoài ra, hình dáng và đường thẳng của mũi cũng có thể được xem xét. Chẳng hạn, người có sống mũi thẳng, dài, vượt ấn đường thường được coi là có duyên phú quý và khả năng làm ăn kinh doanh tốt. Một số ví dụ rất rõ điển hình về tỷ phú Phạm Nhật Vượng. Ông được biết đến là một trong những người giàu nhất Việt Nam và kinh doanh thành công trong ngành bất động sản. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng việc xem xét tướng mũi chỉ là một phần nhỏ trong việc đánh giá tài năng và tính cách của một người. Nên xem xét nhiều yếu tố khác nhau như đường thái dương và các gò trong lòng bàn tay để có cái nhìn toàn diện và chính xác hơn về một người. Theo quan điểm của nhân tướng học, việc đánh giá tài vận dựa vào tướng mũi có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về tính cách và cơ hội trong cuộc sống của mỗi người. Tuy nhiên, không nên áp dụng quá chú trọng vào một yếu tố duy nhất, mà phải xem xét toàn diện và kết hợp nhiều yếu tố khác nhau. Một trong những đặc điểm quan trọng cần nhấn mạnh khi nói về tướng mũi là hình dạng và đường thẳng của nó. Mũi thẳng dài, vượt ấn đường thường được coi là dấu hiệu của đại phú và thành công. Người có tướng hai cằm. Theo quan điểm của nhân tướng học, việc đánh giá tính cách và tài vận của một người dựa vào hình dáng của hai cằm có thể cung cấp một số thông tin quan trọng về người đó. Người có hai cằm thường được miêu tả là có tính cách ôn hòa, thân thiện và dễ gần. Họ có tinh thần hào phóng và tôn trọng tình cảm, sẵn sàng giúp đỡ bạn bè và người thân trong thời gian khó khăn. Người có hai cằm thường không tính toán và không đặt lợi ích cá nhân lên trên mối quan hệ. Họ không quan trọng đến một lợi ích nhỏ mà có thể đặt nguy cơ mất đi quan hệ người khác. Mối quan hệ với họ thường được coi là đáng tin cậy và không cần lo lắng về việc bị lợi dụng. Ngoại tình thông qua tướng mũi đẹp, bạn có thể thấy hào phóng và sẵn sàng chi tiêu của họ để mang lại niềm vui cho mọi người xung quanh, chẳng hạn như tổ chức các sự kiện hoặc buổi liên hoan. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng những đánh giá dựa trên nhân tướng chỉ xem xét là một phần nhỏ trong quá trình đánh giá tính cách và tài vận của một người, nên kết hợp nhiều yếu tố khác nhau để có cái nhìn toàn diện và chính xác hơn về một người. Xét về mặt nhân tướng học, tướng mặt người có hai cằm thường tạo ấn tượng với tính cách ôn hòa, hòa nhã và tính tình nhiệt tình giúp đỡ mọi người. Điều này làm lý tưởng cho việc kết giao bạn bè và môi trường xã hội tốt. Tính cách này cùng giúp họ thu hút và duy trì mối quan hệ tốt với những người có tầm ảnh hưởng và quý trọng trong xã hội. Trong môi trường công việc, những người có tướng mặt hai cằm
thường gặp may mắn và có cơ hội tốt để tiến xa trong sự nghiệp. Họ thường được nhận được sự giúp đỡ và hỗ trợ từ những người có thế lực, và nhờ vào điều này, họ có thể đạt được những vị trí cao và có thành công trong công việc. Tính cách nhiệt tình, ôn hòa giúp họ tạo ra môi trường làm việc tích cực và giúp đỡ đồng nghiệp. Ngoài ra, nếu kết hợp với những đặc điểm ngoại hình ưa nhìn như khuôn mặt đẹp, hấp dẫn, tài lộc và tình hình sự nghiệp của họ cũng sẽ được củng cố lên. Người có tướng mặt nổi bật này thường có khả năng làm việc hiệu quả và nhận được tín nhiệm từ đồng nghiệp cấp trên. Nhờ vào tính cách tốt, năng lực làm việc, họ có thể đạt được thành tựu vượt trội. Tuy nhiên, cũng cần nhớ rằng đánh giá tài vận và tính cách của một người không nên chỉ dựa vào một yếu tố như tướng mặt. Để có cái nhìn toàn diện và chính xác, cần phải kết hợp nhiều yếu tố khác nhau, bao gồm cả đường thái dương và các gò trong lòng bàn tay. Tướng tai dày và đầy đặn. Theo quan điểm của nhân tướng học, hình dạng tai của một người có thể cung cấp cho chúng ta một cái nhìn về tính cách và tài vận của họ. Người đàn ông có tướng tai to và dày thường được liên kết với cuộc sống giàu sang và phú quý. Tay đàn ông có tướng tai to thường sở hữu tư duy sắc bén, ham học hỏi và hiểu biết sâu rộng. Họ có khả năng phân biệt rõ ràng giữa đúng và sai, thường rất cẩn trọng trong mọi hành vi. Tính cách ổn định của họ giúp họ dễ dàng đạt được thành công trong cuộc sống. Ngoài ra, người có tướng tai to thường có khả năng trở thành lãnh đạo và khả năng quản lý, định hình con đường sự nghiệp của mình một cách mạnh mẽ. Họ luôn mở rộng con đường sự nghiệp và không ngừng tìm kiếm cơ hội để phát triển bản thân. Tuy nhiên, cần nhớ rằng đánh giá tính cách và tài vận của một người không nên chỉ dựa vào một yếu tố như tướng tai. Để có cái nhìn toàn diện và chính xác, cần kết hợp nhiều yếu tố khác nhau, bao gồm cả tướng mặt, tướng mũi, đường thái dương và các gò trong lòng bàn tay để đưa ra một đánh giá toàn diện về một người. Tính cách và tài vận của người theo quan điểm của nhân tướng học có thể được phản ánh thông qua đặc điểm về tai dài, chắc nịch và có thịt. Theo quan điểm này, người có tai đặc biệt có xu hướng gặp may mắn và thành công, đặc biệt là những cơ hội ngoài công việc chính. Tướng tai dày thể hiện sự cân đối và dày dặn. Đây thường là dấu hiệu tích cực về tài vận và phú quý trong đời sống của người sở hữu nó. Nhìn chung, tướng tai dày thường được coi là dấu hiệu tích cực và thường liên kết đến sự may mắn thành công trong nhiều lĩnh vực của đời sống. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng các đánh giá dựa vào nhân tướng chỉ xem xét là một phần nhỏ trong quá trình đánh giá tính cách và tài vận của một người. Để có cái nhìn toàn diện chính xác, cần phải xem xét nhiều yếu tố khác nhau như đã nói trên. Tướng cổ nảy nở, tròn đầy. Theo quan điểm của Á Đông, cổ được xem như thiên trụ, tức là cột trụ chịu trách nhiệm cho toàn bộ ngôi nhà, là thân hình của con người. Vậy nên chiều dài và kích thước của cổ cũng quan trọng để phối hợp với hình thể của người đó. Không nên quá dài hoặc quá ngắn, phải tương xứng với người cao hay thấp, người gầy hay mập. Theo quan điểm tổng quát, cổ nảy nở, tròn đầy, mạnh mẽ, cho thấy tướng tốt, biểu thị sự phú quý, thọ trường. Ngược lại, cổ mảnh rẻ, nghiêng hoặc lệch có thể biểu thị cho tướng không tốt và có khả năng gặp dịch bệnh. Có một câu trong sách nói rằng, người gầy cổ ngắn gặp tai ương, người mập cổ gầy tất yểu vong. Nghĩa là người gầy mà có cổ ngắn có thể gặp xui xẻo, ngược lại người mập mà có cổ gầy sẽ gặp may mắn. Tuy nhiên, việc đánh giá cổ dài hay ngắn cũng cần phải xem xét trong bối cảnh cả thân hình cũng như phong thủy nói riêng của từng người. Tầm quan trọng của cổ trong ánh nhìn của nhân tướng học đến từ việc nó có thể phản ánh tình trạng sức khỏe và cảm xúc của một người cũng như vận mệnh của họ. Trong thế giới cổ xưa, việc đánh giá người qua nét mặt và cơ thể
đã trở thành một phần không thể tách rời của văn hóa và tâm linh. Từ những đặc điểm về cổ và vai, người ta thường rút ra những kỷ luật xã hội và dự đoán về tính cách của mỗi người. Người cổ có gân nổi ra, khẳng định sự thô bạo và hung dữ trong tính khí. Đây thường là dấu hiệu của một tâm hồn mạnh mẽ, dũng cảm, nhưng đôi khi cũng mang lên một sự đôi cố khi khó kiểm soát. Xương cổ nổi lên là biểu hiện rõ nét của tính nóng nảy và cọc cằn. Những người có đặc điểm này thường dễ cáu kỉnh, dễ gây xung đột, nhưng cũng thường có năng lực lãnh đạo và quyết đoán. Tuy nhiên, không chỉ là những đặc điểm tiêu biểu này, mà còn là sự kết hợp và tương quan giữa chúng. Một cách nhìn sâu sắc hơn về con người có thể được tiết lộ. Cuối cùng, khi nhìn nhận về những nét tướng trên khuôn mặt của những người giàu có, thịnh vượng và thành công, chúng ta nhớ rằng sự thành công đích thực không chỉ đo lường bằng số tiền trong tài khoản, mà còn là bằng những giá trị tinh thần mà họ mang lại cho thế giới xung quanh. Đó là một tấm gương mà chúng ta có thể học tập và lấy cảm hứng từ đó để trở thành những con người có ý nghĩa và giá trị hơn trong cuộc sống này.